Chuyện ít nhất về cảnh quay tốn kém nhất Hoàn Châu Cách Cách. Cảnh Hàm Hương nhảy múa thu hút đàn bướm là phân đoạn tốn kém nhất trong bộ phim Hoàn Châu Cách Cách, mỗi giây mất hơn 1.000 USD. Bộ phim Hoàn Châu Cách Cách phát sóng từ năm 1998 nhưng đến nay vẫn là đề tài bàn luận sôi nổi của khán giả. Phần 1 của phim ra mắt lần đầu vào tháng 4 1998 tại Đài Loan đến tháng 10 năm 1998. Chiếu trên đài Hồ Nam thu được mức rating trung bình 47%, cao nhất là 62,8%. Vì sự bùng nổ của phần 1, nữ sĩ Quỳnh Giao ngay lập tức thực hiện phần 2. Khi chiếu, tác phẩm đạt rating trung bình 54%, cao nhất 65,95%, trở thành bộ phim có lượng người xem cao nhất trong lịch sử phim truyền hình Trung Quốc. Phần 2 của Hoàn Châu Cách Cách có kinh phí dồi dào hơn nhờ thành công vang dội của phần 1. Theo nhà sản xuất, cảnh quay tốn kém nhất là cảnh công chúa Hàm Hương múa gọi bướm, mỗi giây tốn tới 30.000 Đài tệ, hơn 1.000 USD. Cảnh quay chỉ khoảng 10 phút nhưng đã có chi phí lên tới 18 triệu Đài tệ, hơn 600.000 USD, khoảng 14 tỷ đồng. Có thể nói ở thời điểm những năm 2000 khi công nghệ đồ họa chưa thực sự phát triển, họ có phân đoạn truyền hình nào được trang trúc kỹ lưỡng đến như vậy. Có người từng đưa ra ý kiến nên đơn giản hóa cảnh quay bằng việc vẽ một vài con bướm và ong, đơn giản nhưng Quỳnh Giao không đồng ý. Thậm chí sẵn sàng vứt bỏ các cảnh không cần thiết để hiện thực hóa cảnh đàn công chúa vua gọi bướm. Như vậy cho đến hiện tại nhiều khán giả khi xem lại bộ phim vẫn cảm thấy cảnh quay trong phim rất tinh tế, không hề mang lại cảm giác giả tạo. Nhiều ý kiến cho rằng khi so sánh với phiên bản Hoàn Châu Cách Cách sản xuất năm 2011 thì những cảnh này còn thu hút hơn. Ra mắt lần đầu năm 1998, Hoàn Châu Cách Cách đã tạo nên cơn sốt khắp châu Á nhờ nội dung mới lạ, dàn sao trẻ đẹp. Tác phẩm xoay quanh Kiều Yến Tử, Triệu Phi Đóng, cô gái biểu diễn võ nghệ đường phố, trở thành công chúa giả trong cung đình nhà Thanh. Nàng tìm cách đưa công chúa Thận, Hạ Tử Vi, Lâm Tâm Như Đóng vào cung, cùng người hầu Kim Tỏa, Phạm Băng Băng, Kiều Yến Tử, Hạ Tử Vi trải qua hoạn nạn, đấu tranh cho tình bạn, tình yêu. Đạo diễn Tôn Thụ Bồi và biên kịch Quỳnh Giao đều yêu cầu cao, chấp nhận bỏ thêm kinh phí để có những cảnh hoàn hảo nhất. Phim có bạn Kiều Yến Tử ăn trộm ở vườn hồng chín, nhưng ở Bắc Kinh, nông dân thường hái khi quả còn xanh để ủ chín đem bán, không ai để hồng chín tàn trên cây mấy hái. Nhân viên đạo ủ thuyết phục đạo diễn quay khi quả hồng còn xanh, nhưng ông không đồng ý vì cho rằng lên hình không đẹp. Vậy là ekip quyết định chi tiền bao toàn bộ vườn hồng. Khi hồng chín, chủ vườn gọi điện bảo ekip này ghi hình. Theo Quỳnh Giao, những cảnh quay với động vật khiến đoàn phim vất vả nhất vì không ai kiểm soát được chúng. Bà vẫn sợ khi nhớ lần quay với chó lai sói, lang cẩu trên sa mạc. Kịch bản yêu cầu Hàm Hương và người tình Mông Đan chạy trốn, bị lang cẩu đuổi theo. Lo ngại chó cắn người lạ, chủ chó kiêm luôn người đóng thế cho Mông Phượng Vân, Mông Đan. Nhà quay phim theo sát ghi hình đàn chó chạy trên sa mạc, bỗng vài giây sau, trước mắt ông chỉ một màu đen. Quả ra một con chó chạy thì phía máy quay, há mốc ngoạ ống kính đất đỏ mà ekip mới sắm. Ông phải giành lại dụng cụ quay phim từ lang cẩu. Theo The Paper, ngoài vai trò biên kịch, Quỳnh Giao còn đầu tư, tham gia sản xuất bộ phim. Bà lên kịch bản chi tiết, đề nghị đạo diễn và diễn viên không chỉnh sửa câu chuyện của bà. Tài tử Châu Kiệt từng tiết lộ chỉ một từ thay đổi so với kịch bản. Anh và Quỳnh Giao phải thảo luận cả ngày. Cảm ơn các bạn đã nghe hết tin. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất trong ngày. Xin chào và hẹn gặp lại.